thiên sứ có năm thiên sứ báo động ta trí nhân sớm biết để nhận ra lo tu tỉnh thức còn chưa trễ mai này sẽ tránh gặp diêm la thế gian hãy thấy một người già đó là thiên sứ nhắc nhở ta tu ngay bởi cái già đang đến chớ đợi sau này hối đã qua thế sang hãy thấy một người đau thiên sứ nhắc ta phải tu mau mai này đau đớn quằn tâm trí không thể hành trì thiện pháp đâu người đời mang xác chết chôn sâu thiên sứ nhắc ta hãy hồi đầu buông xả thế duyên tầm chánh đạo hai bàn tay trắng có gì đâu đứa trẻ sinh ra nhắc nhở ta luân hồi sinh tử ngán bao la bấy nhiêu thống khổ còn chưa chán thì dòng tục lụy vẫn chưa qua tội nhân hành quyết pháp trường xa cùm gông xiềng xích xẻ thịt da đó là thiên sứ cho ta thấy địa ngục trần gian cũng có mà tóc bạc kìa tóc bạc trên đầu đã hiện ra tháng năm vui thú đã đi qua xà nua tàn tạ giờ đang đến chuẩn bị đi về nơi xứ xa trên đầu tóc bạc đã trăm hoa tỉnh mộng chưa người hãy bước ra thế gian bụi bặm mờ u ám đi về cõi ấy có đâu xa tỉnh mộng chưa người tóc trắng hoa lưu mờ tâm trí tháng năm qua say sưa với cảnh trần u ám đi về nơi ấy có diêm la đi tìm chân lý dẫu đường xa thế gian xả tạm đừng lưu luyến ai biết tu tâm sẽ chẳng già thân già nhưng trí sáng dần ra tu tâm học đạo tầm chân lý không uổng kiếp người đã sinh ra tóc bạc trên đầu nhắc nhở ta đừng tham phú quý với vinh hoa cuộc đời xả tạm sớm phôi pha công phu thiền tập tầm chân lý người biết công phu ấy chẳng già tóc bạc trên đầu đã hiện ra chuẩn bị hành trình về nơi ấy niết bàn bất tử có đâu xa Thời gian Thời gian gặm nhắm hữu tình Mỗi ngày một chút mà mình chẳng hay Cười đùa vui thú từng ngày Từng ngày ấy vẫn đổi thay không ngừng Xà nua chết chóc sau lưng Không hay tỉnh ngộ còn mừng với vui U minh tâm tối chôn vùi Tháng ngày uổng phí trong mùi dục tham Bao nhiêu việc chẳng đáng làm Bao nhiêu việc đáng nên làm lại không Sớm hôm đây đó long bông Sống đời uổng phí mà không thấy buồn Thời gian như nước trong nguồn Nhấn chìm nhân thế trong nguồn tự sinh Bao nhiêu đời đã cực hình Sinh rồi lại tử, tự sinh bao đời Còn không tỉnh ngộ kịp thời Tu tâm giải thoát dòng đời quẩn quanh tết tết là cái tết của thế gian tạo ra cái tết cổ bàn cho vui chúc nhau thêm tuổi thêm tài sống dai sống khỏe là bài chúc xuân vui xuân gạt bỏ nỗi buồn thảnh thơi thăm viếng áo quần bảnh bao tình người cũng được đổi trao họ hàng thân thích đón chào vui xuân mỗi năm tết đến xuân về mỗi năm già chết cần kề ở bên mỗi năm phước có tăng thêm mỗi năm trí có vững bền hay không bốn mùa xuân hạ thu đông vô thường có thức tỉnh không cuộc đời vui trong mê muội nhất thời sao bằng sát ngộ cõi đời thực hư thời gian lặng lẽ vô tư xà nua chết chóc từ từ lộ ra bao nhiêu kiếp sống đã qua bao nhiêu thế hệ phôi pha chẳng còn tu tâm từ lúc còn son nếu không xà chết héo mòn khó tu trí nhân sớm liệu công phu chớ theo năm tháng lưu bu muộn phiền trí nhân học đạo thánh hiền xuân về tết đến hành thiền an vui